Đây anh mình đã làm giả gỗ xong nhá. Anh em nào có nhu cầu vẽ giả gỗ thì inbox số điện thoại để phần mô tả nhé. Làm toàn miền Bắc, bảo hành 15 năm. Đấy em xem chất gỗ này. Đấy, em xem chất gỗ là biết như nào nhá. Bắt đầu dọn đồ. Bây giờ bắt đầu dọn đồ.
xong nhá. Anh em nào có nhu cầu vẽ giả gỗ thì inbox số điện thoại để phần mô tả nhé. Làm toàn miền Bắc, bảo hành 15 năm. Đấy em xem chất gỗ này. Anh em xem chất gỗ là biết như nào nhá.